Đi, đi chơi với mẹ đi. Cái là thơ này, xe này. Rồi, phút đi, phút đi. Qua hề, qua đây, qua đây, qua đây, qua đây nè. Qua đây nè, phút nè. Đi. Đi, đi, phút. Ok, good. Chưa? Con trai giỏi chưa? Phụ mẹ đi mua đồ xong đẩy phụ xe mẹ ra hết chưa? Con trai mẹ giỏi chưa? À, hay quá. Hay quá. Ý quá. Đâu, Kho? Đâu xe mẹ đâu? Xe mẹ đâu? Kho đâu? Kho mami. Ở đâu? Kho đâu? Đâu xe mẹ đâu? Đố. Xe này nha. Xe này đâu? No. No. Xe nào? Để xe mẹ nào? Yeah. Oh yeah, xe mẹ đó hả? Ờ xe mẹ đó mừng kìa. Phải không? Phải xe mẹ không? Ờ xe mẹ đó mừng vậy nè, thôi nè. Phải xe mẹ không? Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, xe mẹ nè, xe mẹ nè, xe này, xe này nè. No. No. Chà mày. Mặt mặt ngồi thì ghét. Đi lên đâu ơi? À, ô chi. Đây, phải quá nè, đi chơi phải quá nè. Trai. Ờ trai. Trai. Ờ trai, kêu chị hai gồm trai, trai. Ờ trai. Ờ trai hả? Ừ. Ờ trai, trai. Trai leo rồi, con leo luôn đi. Oh no. Đâu rồi? Xuống đây con, xuống đây, xuống đây. Xuống đây, giờ, cho mày dính nha. Cho mày hép. Mày hép nha, dính nha. Xuống đây. Nó, xuống đây nè, xuống đây mày dính chứ. Nè. Nó. Đâu rồi, đâu rồi, đâu rồi? Quê, quê, quê. Quê, quê. Chai. Tối ngày cái kiểu chai, chai không à. Đi có chị hai nó kêu hoài luôn à. Nó kêu suốt chị hai trai trai. Ơ ừ, né cho bạn tôi. Nè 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 leo này, leo này. Leo này. Rồi bạn ơi, bạn xuống đi, bạn xuống đi nè. Mình dạng lên, mình dạng lên. Đi ra, đúng rồi, go. Go. Phải thôi mà chát rồi. Kêu rồi để mà con ra sức nữa chứ. Dạ, dạ, anh làm lên nữa. Dạ, anh làm lên nữa đi, anh làm lên nữa đi. Lên giúp, lên giúp tụi lên. Ôi, con nó còng. Yeah, đẩy lên và ý da, nặng lắm hả con? Rồi, anh làm nữa nó nặng quá luôn á. À, rồi, đẩy nữa đi, anh làm nặng quá, anh làm ơi. Đuổi lại con. Biểu cảm để mà cười. Dạ. À, nè. Ôi, cha. Đuổi nó xe lên tay đuổi nó. Dạ cha đuổi nó là nó khóc à. Khóc à, là bởi vậy. Hi hi. Ở dậm đi. Ở lên. Ờ xí đi lên chứ lên cao nữa, lên chứ lên cao nữa con, đi xí lên cao nữa. Đẩy bạn lên coi, đẩy đòn lên. Rồi. Đẩy kéo tay lên kìa, ơi giỏi. Alan không lên cao. Ờ xí. Ờ. À nó có cơn á, để cho chơi. Em hỏi em chơi.